Chương 41, lưu ngôn giả xuất. Hàn Lập lại không có nhiều thời gian để có thể chờ đợi, nhiều nhất là qua thêm 4, 5 tháng nữa, Mạc Đại Phu sẽ cùng gã triệt để ngả bài, đặt bài xuống quyết một phen thắng bại, trước lúc đó gã nhất định phải có năng lực bảo vệ bản thân. Cho nên cuối cùng hắn đã quyết định, chỉ tu luyện một trong 9 loại đơn giản và dễ luyện thứ nhất, ngay lập tức có thể sử dụng bí kíp đó, các loại khác thì để sang một bên, đợi khi nào đào thoát khỏi miệng hổ, mới lại tiếp tục luyện tập cũng không muộn. Cứ như vậy trôi qua, thời gian tu luyện ngày một rút ngắn, khiến cho bản thân sớm đã học thành mật kỹ trong 9 loại dễ học và chóng thành công nhất. Kỳ thật trong lòng Hàn Lập cũng rất rành mạch, cho dù bản thân có đem bí kíp đó luyện thành toàn bộ, cũng không phải là đối thủ của đối phương. Giả sử lần trước Mạc Đại Phu không nói dối, hiện lộ thân phận bá chủ một phương trước đối phương, không biết có bao nhiêu thủ đoạn lợi hại và độc ác mà tại lần xung đột trước chưa hiện lộ ra. Đối phương hiện lộ thân thủ từ lần trước sợ rằng chỉ là một chút xíu của thực lực chân chính. Cho dù như thế, Hàn Lập cứ nghĩ tới thân thủ như quỷ mị đó, trong lòng vẫn phát rét từng trận, đối với Mạc Đại Phu vẫn cực kỳ kiên kỵ. Gã tự mình hiểu rõ, cái thứ mà bản thân trong thời gian ngắn ngủi học thành là có hạn, có thể hình thành sự uy hiếp với Mạc Đại Phu là rất nhỏ, cho dù là đối phương có coi nhẹ mình cũng không tạo thành uy hiếp, nhưng thúc thủ chịu trói, mặc cho đối phương an bài mọi việc, Hàn Lập ngàn vạn lần cũng không làm thế. Hàn Lập biết, nếu như thêm một lần cùng đối phương động thủ, thuận lợi duy nhất để thủ thắng, đó chính là lợi dụng sự coi thường của đối phương dành cho gã. Chỉ vào lúc đối phương đang coi thường, đối với bản thân có điều sơ hốt, lần nữa xuất kỳ bất ý ra tay, mới có khả năng giành được một con đường sống. Trong những ngày tiếp theo, Hàn Lập ngấm ngầm đem tất cả kiếm phổ ghi nhớ lại, chọn từ trong đó ra vài loại bí kíp mà trước mắt có thể hữu dụng đối với gã, bắt đầu gia tăng nghiên cứu, muốn néo gọt ra một con đường tu luyện có hiệu quả nhanh chóng. Trải qua mấy ngày vắt óc suy nghĩ, một pháp môn tu luyện hoàn chỉnh đã được gã từ trong sách chỉnh lý lại, trong thời gian ngắn như vậy, có thể hoàn thành bao nhiêu công việc vụn vặt như thế, gã đối với hiệu suất của bản thân cũng rất đắc ý. Trong nửa tháng sau đó, Hàn Lập đem một chút sự tình vụn vặt nhất loạt xử lý thỏa đáng, khiến cho bản thân có sự chuẩn bị đầy đủ, không lưu lại những việc ưu phiền. Đầu tiên gã đem nguyên bản của bí tịch, để nguyên cả phong bì chưa được vào, đem trả cho Lệ Phi Vũ, tiện thể đem cả việc gặp phải gian tế của Dã Lang Bang nói cho đối phương biết, đương nhiên việc biết thừa hắn là chủ phòng quản sự cũng nói luôn ra. Lệ Phi Vũ nghe xong, quả nhiên biến thành vừa mừng vừa sợ, vỗ vào đầu vai của gã, liên thanh kêu hảo huynh đệ. Đối với việc Hàn Lập đem lại cho hắn đại công to lớn như vậy, thực sự làm hắn cảm động. Bất quá hắn lại không biết, hiện tại Hàn Lập còn đang bận rộn với cái mạng nhỏ của bản thân, làm gì có tâm tư đi bắt gian tế, vừa không phí công phí sức, lại có thể chiếm được cảm tình của người khác, gã làm sao mà không làm chứ? Bận rộn xong với công việc của Lệ Phi Vũ, Hàn Lập lại tiếp tục tự mình thượng môn, đi tìm mấy vị sư phó thợ rèn có kỹ thuật tốt. Tại chỗ của bọn họ, đặt làm vài chiếc vỏ kiếm có hình dạng không đồng nhất, tiện thể yêu cầu bí mật làm chút cải tiến ở trên bề mặt. Ngoại trừ những thứ đó ra, vẫn còn một ít phụ kiện vô danh và mấy cái chuông sắt lung linh tinh xảo, cũng được yêu cầu hoàn thành trong thời gian nhanh nhất. Vì thế Hàn Lập đã tiêu phí rất nhiều ngân lượng, khiến gã cảm thấy có chút đau lòng. Vài ngày sau, Hàn Lập nhận được từ chỗ thợ rèn những vật phẩm mà mình tự đặt làm, nhìn thấy bao kiếm sáng loáng cùng với chuông lấp lánh tinh xảo, gã cực kỳ thỏa mãn, luôn miệng tán dương không ngớt tay nghề của mấy vị thợ rèn, cảm thấy ngân lượng của bản thân đúng là không phí phạm. Ngay đêm hôm đó, Hàn Lập từ chỗ ở của mình biến mất một cách vô ảnh vô tung, chỉ lưu lại trên giường ngủ một trang giấy, trên đó viết: Mặc lão người không cần phải lo lắng, ta không phải là đảo tẩu chạy trốn, chỉ là cảm thấy cùng người ở trong cùng một sân cốc, áp lực quá lớn, không có lợi cho việc tu hành Trường Xuân Công. Vì thế, đệ tử quyết định tìm một chỗ an tĩnh khác ở trên núi, bế quan tu hành. Người cứ an tâm, vào đúng ngày này 4 tháng sau, ta sẽ đúng giờ hội ngộ cùng người. Hàn Lập bái thượng, lưng dựa vào chiếc ghế thái sư, Mạc Đại Phu tay trái cầm tờ giấy, tinh tế nhìn, trên mặt mây đen dày đặc. Mặt bên kia của bàn hãy còn để thêm một trang giấy khác, trên đó ghi lại mục lục các loại vật phẩm mà trước đó không lâu Hàn Lập đặt làm ở chỗ thợ rèn. Bên trong phòng lúc này, ngoại trừ âm thanh cạch cạch do Mạc Đại Phu đang dùng ngón tay của tay phải nhẹ gõ lên mặt bàn, còn lại không còn bất kỳ một âm thanh nào khác. Đột nhiên, hắn hừ lạnh một tiếng, tấm giấy trong tay tan thành những mảnh vụn, khẽ rơi trên mặt đất. Hắn ta sốt ruột đứng dậy, đi lại vài bước bên trong phòng, cau mày như đang đánh giá cái gì đó. Sau khi đi lại vài bước hắn dừng lại, mở miệng tự nói: Con thỏ nhóc, mặc dù không biết ngươi đang nghĩ ra chủ ý quái quỷ gì, nhưng bất luận muốn chơi đùa như thế nào, ngươi cũng không chạy thoát khỏi lòng bàn tay của ta đâu. Người như ngươi ta đã nhất định muốn rồi. Nói xong, Mạc Đại Phu đột nhiên quay người, đi tới trước cửa sổ, một âm thanh trầm dài như tiếng còi phát ra từ miệng hắn, lập tức một con chim nhỏ vô danh lông màu vàng từ ngoài cửa sổ bay vào, lượn vài vòng trong phòng rồi đậu xuống đầu vai hắn. Con chim nhỏ này vừa ổn định thân hình, liền thân thiết dùng chiếc mỏ cọ sát vào mặt hắn, còn phát ra những tiếng kêu thanh thoát cô lỗ lỗ. Rồi, ta biết ngươi nói rồi. Đây chính là Hoàng Lật Hoàn mà ngươi thích nhất. Mạc Đại Phu vừa nhìn thấy chú chim, khuôn mặt âm trầm hiện lên vài tia vui vẻ, ánh mắt lộ ra vẻ sủng ái chiều chuộng, hắn lấy từ trong túi áo ra một ít thức ăn của chim, nhét vào miệng của con chim nhỏ. Đi, cũng giống như lúc trước, theo dõi cẩn thận người đó, hắn ta chỉ cần hơi rời khỏi sơn mạch này một chút, lập tức bay về báo lại cho ta. Mạc Đại Phu giống như đang dặn dò một người. Con chim nhỏ ăn xong thức ăn, hưng phấn kêu cô lỗ lỗ, bay lượn trong phòng, nghe lời của hắn ta xong, lượn một vòng, trong nháy mắt từ cửa sổ bay ra ngoài, biến mất tại không trung. Có vân xí điểu loài chim được xưng là mạnh hơn cả mũi tên nhọn được bắn ra khỏi cây cung cứng, bay cực nhanh, theo dõi, ta xem ngươi sẽ chơi đùa như thế nào. Mặt hắn hiện lên vẻ âm u đáng sợ lẩm bẩm nói: 4 tháng a, ta đợi ngày ngươi đến, nhìn tình hình này, kế hoạch có lẽ thành công rồi. Hiện tại ai dám trước mặt ta làm trở ngại kế hoạch, ta liền giết chết kẻ đó, thần cản sát thần, Phật cản sát Phật. Ha ha. Mạc Đại Phu trong giây lát cười rộ lên như quên cả bản thân, trong mắt tràn đầy vẻ phong cuồng. Chương 42, Vân Xí Điểu. Ngươi thật quá đắc ý rồi, tiểu tử này rất tinh minh, không giống như ngọn đèn sắp hết dầu đâu. Ngươi cẩn thận không thì mắt thấy đại công cáo thành mà lại thành thất bại trong gang tấc, bại trong tay gã tiểu tử này. Đột nhiên âm thanh của một thanh niên nam tử vang lên trong đầu của Mạc Đại Phu. Mạc Đại Phu biến đổi sắc mặt, trên mặt giống như tràn đầy sương lạnh, lạnh lùng khiển trách. Dư Tử Đồng, việc của ta ngươi đừng xen miệng vào, ta chưa cần ngươi phải giáo huấn, nếu như ta thành công, tự nhiên cũng có chỗ tốt cho ngươi, nhưng thật ra công pháp ngươi đưa cho ta hình như có chỗ không ổn, phải chăng ngươi hy vọng ta đến lúc đó xuất hiện việc ngoài ý muốn? Giọng của Mạc Đại Phu mang vẻ nghi hoặc. Thanh âm này tựa hồ như rất sợ Mạc Đại Phu, nghe lời dọa dẫm của hắn xong, vội vàng lên tiếng giải thích. Sao có thể sai được, ngươi không phải đều dùng động vật thử qua rồi sao? Một con cũng không chết, cũng có khi do ngươi chưa quen với công pháp, nhưng con kia chết đi, hẳn là không trở ngại gì tới kế hoạch của ngươi a. Hừ, tốt nhất là đúng như vậy, đáng tiếc ta không thể luyện tập nhiều hơn nữa, nếu không ta càng nắm chắc được thêm vài phần rồi. Mạc Đại Phu nghe xong lời thanh âm nói, liền nghĩ tới việc thí nghiệm công pháp lần trước, những nghi hoặc cuối cùng trong lòng liền lập tức biến mất.
Hắn nói xong câu đó, thanh âm kia dường như đã rút ra được lời giáo huấn lúc nãy, không dám mở miệng tiếp lời, chỉ còn lại Mạc Đại Phu lẩm bẩm lầu bầu một mình như thần kinh, toàn bộ căn phòng toát lên sự yêu dị quái đản. Lúc này thì Hàn Lập đang ở trong một khe núi hoang vu, nơi này so với địa phương gặp gỡ Lệ Phi Vũ hay còn hẻo lánh và bí ẩn hơn. Địa thế của nơi này bị đỉnh hai ngọn núi cao chót vót kẹp giữa tạo thành hình chữ nhất, hai đầu của khe núi bị các bụi cây rậm rạp bít kín hết, căn bản là không cách nào đi ra đi vào được. Ngoại trừ từ phía đỉnh của ngọn núi thấp hơn một chút thả một sợi dây thường xuống làm lối đi, không còn con đường nào khác. Hơn nữa nơi này chính là nơi sinh trưởng của cây bụi gai, chúng mọc chi khắp nơi, chiếm một địa bàn khá lớn ở đây, chỉ lưu lại một khoảng nhỏ để cho Hàn Lập có thể chen chân vào. Trên đỉnh của khe núi có vô số dây leo mọc lan rộng đan dệt vào với nhau, hình thành lên một tấm màn nhung màu xanh của thiên nhiên, khiến cho Hàn Lập không phải mất công lo lắng là có người vô ý đi qua nhìn thấy gã đang ở phía dưới. Hàn Lập đem những vật phẩm mình mang trên người đặt lên một khối đá cực lớn, rồi đi tới khu đất trống ở trung ương, nhắm hai mắt lại tự đánh giá một chút, lát sau bỗng mở hai mắt, lộ rõ vẻ kiên nghị, khẽ nói, bắt đầu luyện từ môn khó luyện nhất Nhuyễn Cốt Công a. Cứ như vậy, Hàn Lập bắt đầu con đường tu luyện riêng của mình. Gã Tịnh không hề biết, cách gã không xa, có một con chim nhỏ lông vàng đậu ở đầu cảnh, không quản ngày đêm quan sát gã, thấy gã không có biểu hiện của việc chạy trốn, nó mới không cần quay về để báo cáo với chủ nhân của nó. Thời gian trôi qua thật nhanh, thời gian 4 tháng, nháy mắt đã trôi qua một nửa. Cùng lúc này trong khe núi, liếc mắt trông ra xa chỉ là một khoảng không trống vắng không người, không thấy chút bóng dáng của Hàn Lập, chỉ thấy con chim nhỏ lông vàng kia, không lo lắng không sao động đậu nguyên tại chỗ, dùng cái mỏ từ tốn trải bộ lông, đối với việc không nhìn thấy mục tiêu cần giám thị, nó coi như không có gì, tựa hồ như đã đem nhiệm vụ của nó vứt lên tận 9 tầng mây rồi. Đột nhiên, lại có thêm một con chim nhỏ lông xám, xuyên qua tấm màn xanh ở phía trên, bay vào trong khe núi, sau khi lượn vài vòng, hạ xuống một cái cọc màu vàng ở bãi đất trống, nhìn bộ dáng như định nghỉ ngơi một chút, sau đó sẽ bay đi. Con chim nhỏ lông vàng lúc này hất đầu, dùng ánh mắt cao ngạo nhìn đồng loại vừa bay tới, sau đó lộ ra thần tình niệm ai y hệt như con người, đối với con chim nhỏ lông xám tựa như rất khinh thường. Con chim nhỏ mới đến, đứng thẳng trên một chân, nhìn bốn phía xung quanh, cuối cùng phát hiện ra đồng loại của nó giang cánh như muốn bay qua bên đó. Đột nhiên, thật bất ngờ, một bàn tay màu vàng khô héo từ trên trời hạ xuống, một phát túm được ngay con chim lông xám còn đang không biết gì. Biến cố này khiến cho nó hoảng sợ và phần, nó liều mạng giãy giụa, đáng tiếc căn bản có giãy cũng không thoát khỏi sự khống chế của chủ nhân bàn tay. Lúc này con chim nhỏ mới phát hiện, cái cọc gỗ dưới chân mình, không biết từ lúc nào đã biến thành một thiếu niên toàn thân choàng tấm vải màu vàng. Thiếu niên này toàn thân da ngăm đen, trông như người bình thường, mắt thô mày rậm, ngoại trừ nhãn thần có chút trong suốt ra, không còn chỗ nào hấp dẫn cả. Thiếu niên mỉm cười, nhìn con chim nhỏ trong tay đang không ngừng giãy giụa, đợi đến khi nó hoàn toàn mệt mỏi, mới thả tay, ôn tồn nói: "Đi đi, lần sau đừng ngốc như thế, phải nhìn địa điểm cho rõ ràng rồi mới đặt chân a." Trong nháy mắt con chim nhỏ đã đạt được tự do, không mình lại nhìn con chim đồng loại kia, hoảng loạn phiến động đôi cánh, đầu không quay lại bay ra khỏi đáy khe. Đưa mắt nhìn con chim bay đi mất, thiếu niên không động đậy đứng tại chỗ đó một lúc, mới chậm rãi lẩm bẩm: "Xem ra Liễm Tức Công và Ngụy Nặc Thuật đều có hỏa hầu nhất định, sau này nên luyện tập ám sát trong mật thất." Nói xong Hàn Lập di động thân hình, đi về hướng về căn nhà gỗ nhỏ mới xây ở gần đó, đi qua cái cây có con chim nhỏ màu vàng đang đậu, không nén được ngẩng đầu lên nhìn một cái. Con chim này hành động rất cổ quái, vào nửa tháng trước Hàn Lập đã phát hiện ra. Con chim này một mực đậu ở cành cây gần đó, lúc nào cũng chăm chú nhìn hắn, tựa hồ như có linh tính. Khi nhìn thấy nó vào lần đầu tiên, Hàn Lập liền bị linh tính của nó thu hút, đối với con chim nhỏ màu vàng này cực kỳ yêu thích. Gã đã thử qua mọi cách dụ dỗ, bất luận sử dụng phương pháp nào, dụ dỗ câu dẫn bẫy dập đều dùng không được, con chim nhỏ này một chút mắc lừa cũng không có, lại còn dùng một loại ánh mắt giống như đang nhìn một đứa ngốc để miệt thị gã, khiến cho Hàn Lập bất đắc dĩ có chút cười khổ. Sau đó một lần tức giận, gã ta định dùng tới sức mạnh, nhưng không đợi gã tới gần, con chim đã giang cánh bay lên trên trời. Hàn Lập vừa rời khỏi một cái, con chim ngay lập tức bay về đậu vào chỗ cũ, khiến cho Hàn Lập chỉ có thể đứng tại chỗ trừng mắt nhìn. Nghĩ tới đấy, Hàn Lập có chút cáu giận chịu không nổi, không thèm quan tâm đến con chim đó nữa. Kỳ thực trong tâm gã đã loáng thoáng ý thức được lai lịch của con chim này, sợ rằng nó có quan hệ với vị Mạc Đại Phu kia, rất có khả năng là thai mắt của hắn ta phái đến giám thị gã. Bất quá Hàn Lập không quan tâm, chỉ cần không phải là đích thân Mạc Đại Phu đến giám thị, một con chim nhỏ có thể nói cho hắn ta được cái gì? Huống hồ gã thực sự là yêu thích tiểu gia hỏa thông linh này, không nhẫn tâm dùng độc kế thủ đoạn để đối phó với nó. Còn Mạc Đại Phu lúc này đang ở trong một thạch thất, dùng bột phấn làm từ xương cốt của dã thú giải thành một trận pháp kỳ quái, hắn vừa giải, vừa cùng một người khác ở trong đầu thảo luận cái gì đó, hoàn toàn không biết rằng Hàn Lập đã khám phá ra thủ đoạn giám thị của hắn. Chương 43, vạn sự cụ bị. Thất huyền môn trong giai đoạn này cũng xảy ra một đại sự rất quan trọng. Thần tượng của bọn tân đệ tử Lệ sư huynh cơ cảnh hơn người, đương trường phá tan âm mưu trộm lấy danh sách đệ tử xuống núi lịch lãm của hai gã gian tế mà Dã Lang bang phái tới nằm vùng, cùng vài tên đồng môn nhất cử bắt bọn chúng, lập được công lao không nhỏ. Sau đó vài ngày, Vương môn chủ trước mặt đông đảo đệ tử, thụ phong Lệ Phi Vũ chức vị hộ pháp, khiến cho hắn chính thức tiến nhập vào trung tầng thất huyền môn, gây ra không ít xôn xao, danh tiếng Lệ Phi Vũ cũng trở nên ngày càng vang dội. Hàn Lập đối với việc này thật không hay biết gì cả, hắn đang phong bế bên trong một căn mộ ốc, tiến hành huấn luyện đặc biệt, ngoài việc thỉnh thoảng đảo qua phòng bếp lấy chút thực vật, hắn mấy ngày nay không có cùng người khác tiếp xúc qua, tự nhiên không biết bạn tốt hiện nay phong quang vô hạn. Hạ qua thu đến, thời gian như thoi đưa, cuối cùng cũng chỉ còn cách ngày ước định có một hôm. Trong rừng đầy bụi gai, dưới những nhánh cây đã trưởng thành đầy gai nhọn lợi hại, có một thân ảnh vô cùng quỷ dị, lúc ẩn lúc hiện, vậy mà các gai nhọn cực kỳ nguy hiểm kia không cách nào sinh ra chút trở ngại đối với hắn, hắn tựu như là làn khói xanh bình thường, từng bước từ trong lưới gai được kết dày đặc, quỷ mị hiện ra, một hồi thì xuất hiện tại vùng lân cận, một hồi lại từ xa xa thoát ra, cả quá trình lặng yên không tiếng động, phản phất dường như không phải là thân thể thực sự, mà là vô hình. Cuối cùng, bóng nhân ảnh này hạ xuống một cành cây, đứng ở đầu ngọn cây nhìn thẳng ra xa xa, đích xác là Hàn Lập tu luyện đã có chút thành công. Lúc này quần áo trên người hắn sớm đã rách dưới tả tơi, da thịt thông qua đó cũng đều lộ ra, tóc hai thì bù xù, rối bời, trên mặt đen đen trắng trắng, nhìn không ra chân diện mục nhưng làm kẻ khác kinh ngạc nhất là tại cổ, bên hông, cánh tay, bắp đùi, cổ chân, phân biệt rắc một cái chuông nhỏ bằng sắt, thiết linh, tinh xảo. Nhìn những thiết linh này, tưởng tượng lại di động như ưu linh của Hàn Lập trong rừng, không có nhận ra rằng thân pháp vừa rồi yêu dị đến mức nào. Hắn vẫn không nhúc nhích, nhìn về phía thần thủ cốc, thì thào, lẩm bẩm. Thời gian qua thật tốt, rút cuộc tại ngày tập luyện cuối cùng đã luyện thành La Yên Bộ, có nó tiểu có thêm điểm nắm chắc khi tự bảo vệ mình. Mặc dù không cách nào thấy rõ dáng vẻ trên mặt nhưng trong mắt hiện lên sự vui sướng, chính là không hề kìm nén mà lộ ra. Trải qua nhiều tháng nghiên cứu, Hàn Lập đã nắm giữ được vài bí kỹ có uy lực không nhỏ,
hắn đối với những loại bí kỹ này có vài phần tự tin, tin tưởng cho dù không thể đối kháng cùng Mạc đại phu với thân thủ cao thâm khó lường, nhưng có vài phần tín tâm để tự bảo vệ. Một trận gió nhẹ thổi tới, Hàn Lập cảm thấy trên người có chút lạnh giá, hắn cúi đầu xuống, nhìn bộ quần áo với những lỗ thủng, suy nghĩ đến bộ dạng chính mình bây giờ, trong lòng không khỏi nhịn được có chút cười khổ. Hồi tưởng tình hình lúc luyện tập La Yên bộ, hắn vẫn còn bảo lưu vài phần sợ hãi còn rơi rớt lại, trong rừng gai tu luyện thân pháp, thật đúng là muốn tìm chết. Bởi vì lúc đầu thân pháp còn sơ sài, không thể tránh khỏi bị các đầu cành cây đâm mạnh, làm cho khắp người thâm tím, bị thương, máu chảy ròng ròng. May mắn trong người có mang theo dưỡng tinh đan, nó chẳng những có khả năng trị nội thương, đối với ngoại thương cũng hiệu quả vô cùng. Sau khi ăn một viên, chẳng những lập tức cầm máu liền sẹo, đến ngày thứ hai ngay cả vết sẹo cũng có thể tiêu trừ, một tia dấu vết cũng không có. Để ý đến nó, Hàn Lập xách lấy làm kỳ lạ một hồi lâu, loại thuốc này mạnh hơn nhiều so với thuốc trị thương bình thường, chỉ là không biết tại sao lại gọi là dưỡng tinh đan, theo ý hắn nên cứ gọi là khứ ba, chỉ huyết hoặc gì gì đó xem ra thích hợp hơn. Nếu như vị cao nhân sáng chế ra dưỡng tinh đan biết ý nghĩ này của Hàn Lập, sợ rằng sẽ tức giận đến hộc máu. Hắn tỉ mỉ bí chế thánh dược trị thương, dĩ nhiên không thể ở cùng một vị trí so với kim sang dược phổ thông mà lang trung giang hồ quê mùa chế ra, cao thấp có sự phân biệt. Có thể nào không làm cho vị cao nhân này nổi điên cơ chứ? Bất quá cũng chính bởi vì luyện tập trong hoàn cảnh nguy hiểm như thế, Hàn Lập mới có thể kích phát toàn bộ tiềm lực, trong thời gian ngắn ngủi làm cho La Yên bộ có vài phần hòa hậu, có thể lập tức sử dụng. Hơn nữa, không có gì bất ngờ, tại mấy ngày trước, Trường Xuân công của Hàn Lập đã luyện đến tầng thứ 6, đây là khẩu quyết cao tầng nhất mà Mạc đại phu cấp cho hắn, nếu không có hơn 10 bình linh dược phụ trợ, hắn dù có xuất ra toàn bộ khí lực, cũng không thể tại thời gian còn lại này luyện được. Sau mấy năm luyện tập, Hàn Lập đối với Trường Xuân công cũng thấu hiểu không ít, cảm giác được công pháp này phi thường kỳ lạ, bất luận là phương pháp tu luyện hay công hiệu so với võ công bình thường hoàn toàn bất đồng. Đầu tiên Hàn Lập biết rõ ràng bộ công pháp này tu luyện thành công hay không, tốc độ tu hành nhanh chậm, chủ yếu là nhìn người mà quyết định, xem tu luyện giả tư chất ra sao, có hay không cùng với nó thích hợp. Giả dụ tư chất tốt tự nhiên có thể thuận lợi tu hành không có trở ngại. Phòng trừng cho dù không có ngoại lực trợ giúp cũng có khả năng dựa vào sự khổ luyện đạt tới cao tầng. Hơn nữa giả dụ tư chất không tốt, luyện tới một tầng nào đó, không có linh dược hỗ trợ, sẽ khó khăn tiến bước. Hàn Lập phỏng đoán rằng có khi cả đời cũng chỉ có thể đạt đến đó mà thôi, không tiến tới được nữa. Chính hắn cũng cùng một dạng như vậy, 3 tầng đầu tu luyện phi thường thuận lợi, đến tầng thứ 4 đột nhiên vô cùng gian nan, không hề tiến bộ thêm. Nhưng nếu có linh đan diệu dược, như vậy cho dù không có khả năng cũng biến thành có khả năng, có thể đột phá hạn chế về mặt tư chất, đột phá tiến lên tầng khác. Bởi vậy mới biết dược lực đối với công pháp này có sự giúp đỡ lớn đến mức nào. Tuy nhiên đem linh dược làm linh thực, một ngày ăn 1-2 viên như hắn, phòng trừng khắp thiên hạ cũng không có mấy người, cho nên theo lý thuyết tầng thứ 5, thứ 6 càng khó luyện thì hắn không hưởng tí sức lực nào đã hoàn thành, hoàn toàn không gặp lại sự khó khăn, gian nan như ở tầng thứ 4. Mà tầng thứ 6 của Trường Xuân công hoàn thành, ngoài việc Hàn Lập cảm giác được tinh lực càng thêm tràn đầy, thì đầu óc càng thêm linh hoạt. Tạm thời còn chưa có phát hiện diệu dụng khác. Nói cũng kỳ quái, từ khi tu luyện Trường Xuân công đến nay, chỉ là tại tinh thần, ý nghĩ, ngũ cảm, mỗi tầng đối với hắn đều tăng mạnh, nhưng tác dụng đối với thân thể thì rất ít, chỉ làm thân thể hắn cường kiện, cước bộ nhanh nhẹn. Nó hình thành một dòng chảy năng lượng, Hàn Lập gọi nó là ngụy chân khí, mặc dù cũng có khả năng giống như chân khí bình thường tại trong kinh mạch tự ý vận hành, nhưng trừ việc làm cho xúc giác mình trở nên càng thêm linh mẫn, bén nhạy tiểu cũng không có hiệu quả gì thực dụng, không thể như chân khí uy lực kinh người. Mặt khác, hắn luyện đến đó, cảm giác được phía sau tầng thứ 6 nhất định còn có khẩu quyết, có lẽ diệu dụng của nó đều tại mấy tầng tối hậu này. Nghĩ đến đây, hắn có chút bất đắc dĩ lắc đầu, bằng vào quan hệ giữa hắn với Mạc đại phu bây giờ, công pháp mấy tầng sau, muốn cũng đừng có mơ. Chấm dứt suy nghĩ miên man của chính mình, Hàn Lập tung thân nhảy lên, nhẹ nhàng đáp xuống mặt đất, một chút tiếng động cũng không phát ra, sau đó hướng tiểu mục ốc đi đến. Ngày mai sẽ chạm mặt Mạc đại phu, trước thời điểm đó, hắn muốn lợi dụng tất cả thiên phú của mình, vạch ra trong đầu từng bước gặp mặt, cân nhắc cẩn thận những tình tiết nhỏ có thể phát sinh, đối với mỗi loại nguy hiểm, đưa ra phương án ứng đối tốt nhất. Chương 44, vô nhan đề. Mặt trời ban ngày ở trên cao cao, cho dù đã chấm thu nhưng vẫn làm cho người ta cảm thấy nóng như thiêu như đốt. Mạc đại phu trong phòng của mình, có chút đứng ngồi không yên, tuy hắn đối với thủ pháp ép buộc Hàn Lập rất có tự tin, nhưng cho tới bây giờ vẫn là có chút cân nhắc lợi hại. Đột nhiên, một trận bước chân từ xa xa truyền tới, đang dần dần tới gần ốc phòng này. Âm thanh tiếng bước chân nghe rất quen thuộc, Mạc đại phu mừng rỡ, vội vàng cất bước, chạy đến trước cửa, đưa tay đem cửa phòng đẩy ra. Cách đó không xa một bóng người đang chậm rãi đi tới, chính là mục tiêu mà Mạc đại phu chờ đợi Hàn Lập. Nhìn đối phương tự mình từ từ đến gần, Mạc đại phu ngăn chặn hưng phấn trong lòng, trên mặt miễn cưỡng xuất ra vẻ tươi cười. "Tốt, ngươi rất đúng hẹn, chứng kiến ngươi không có chủ ý chạy trốn, ta thật cao hứng, ngươi đúng là sáng suốt. Hiện vào nhà đi, chúng ta phải hảo hảo nói chuyện." Lúc này vẻ mặt Mạc đại phu hiền lành giống như trưởng bối láng giềng, trên mặt sáng lạn như một đóa hoa nở rộ. "Ngươi yên tâm, bên trong phòng không có che giấu cái gì, không phải là đầm rồng hang hổ." Mạc đại phu chứng kiến ánh mắt Hàn Lập hướng ốc phòng có chút cảnh giác, vội vàng mở miệng giải thích một chút, sử dụng tiểu thủ đoạn kích tướng. "Hừ, ta nếu đã tới, sao có thể sợ mà không tiến vào trong ốc phòng của ngươi chứ?" Hàn Lập hừ khinh một tiếng, tựa hồ thật sự bị kích động, mở miệng nói. Sau đó hắn tiên phong cất bước đi tới. Mạc đại phu vội vàng cười hớn hở, thân thể mau tránh ra tạo thành một đường thông đạo vào nhà. Thấy Hàn Lập đi đến, hắn đã nghĩ tiện tay đem cửa đóng lại, nhưng đột nhiên Hàn Lập không quay đầu lại nói: "Ngươi nếu như dám đóng cửa, ta sẽ tin rằng ngươi muốn dở thủ đoạn bị ổi bắt rùa trong giỏ, ta sẽ không cùng người bàn bạc nữa." Mạc đại phu vừa nghe xong liền sửng sốt, chủ trừ trong chốc lát nhưng sau đó cũng rời cửa, lãnh đạm nói: "Ta thật tâm muốn cùng người thương lượng sự tình, không phải gây bất lợi với ngươi, ngươi nói không đóng cửa thì sẽ không đóng." Lập tức Mạc đại phu như thường lệ tới nằm thẳng trên ghế thái sư, Hàn Lập cũng không khách khí, lôi tới một cái ghế đầu, hắn nên ngang ngang ngồi xuống đối diện, hai người đã nửa năm không gặp nhau, đánh giá đối phương lẫn nhau trong chốc lát. Hàn Lập thấy Mạc đại phu so với trước kia rõ ràng già hơn rất nhiều, cùng với ông lão 70 hoàn toàn không có cái gì bất đồng, trong lòng không nhịn được âm thầm tự nói, chẳng lẽ lời nói trước kia của đối phương là thật, thật sự chỉ muốn mình giúp lão khôi phục tinh nguyên, không có chủ ý ma quỷ nào khác, là tự mình tưởng tượng quá nhiều thứ sao? Hàn Lập đảo mắt bốn phía một cái, trong giây lát đồng tử co rút lại một chút, gã thần bí nam tử cao lớn kia, vô thanh vô tức đứng ở trong góc, lặng yên không tiếng động, giống như một người chết, nếu không phải cố tình để ý, khẳng định không cách nào biết được sự tồn tại của hắn. Lúc này Mạc đại phu cũng đã quan sát xong Hàn Lập, phản phất đối với trạng thái của hắn rất hài lòng, ôn hòa mở miệng nói: "Chứng kiến bộ dáng ngươi bây giờ, làm cho ta nhớ ra tình hình lúc ngươi mới tiến môn, khi đó ngươi chỉ là một hài đồng hơn 10 tuổi, chỉ cao có như vậy, hiện tại ngươi đều cao to hơn, thật sự là năm tháng không có buông tha con người a."
Đối phương lại nói chuyện thân thiết như vậy, làm cho Hàn Lập có chút không hiểu, chẳng biết dụng ý của lão, nhưng trong lòng lập tức đề cao cảnh giác, đối với chính mình tự nhắc nhở, đối phương chính là một lão hồ ly, hắn ăn muối còn nhiều hơn mình ăn cơm, đừng khinh suất, không thì rơi vào bẫy của lão. Mặc lão, ngươi đích thị chiếu cố ta vẫn ghi nhớ trong lòng, không dám quên, nếu có cái gì sai phái, thỉnh lão cứ việc mở miệng phân phó. Hàn Lập thần sắc trở nên hòa hoãn, xưng hô lễ phép, tựa hồ cũng biến trở thành gã đồ đệ thông minh trước kia. Hảo, có những lời này của ngươi, ta cũng không minh bạch đã bỏ nhiều tâm huyết tại trên người ngươi. Tới đây, để ta trước tiên xem tiến độ Trường Xuân Công. Mạc đại phu dường như thực sự hóa thân thành vị sư phụ nhân tử, thân thể đứng lên đi tới, trực tiếp bắt mạch Hàn Lập. Lão hồ ly, vẫn còn thật sự cậy già, da mặt thật dày. Hàn Lập trong lòng thầm mắng một câu, vội vàng nghiêng người tránh thoát một chảo của đối phương. Mạc lão đừng nóng nội, ta có thể nói rõ ràng cho ngươi, Trường Xuân Công của ta đích xác đã luyện thành tầng thứ tư, bất quá người có phải hay không trước tiên đem giải dược thi trùng hoàn ban cho, để cho ta giải trừ sự lo âu, sẽ an tâm cho ngươi xem công lực. Hàn Lập mỉm cười, dùng giọng điệu rất thành khẩn nói với đối phương. Ô hát, thật là, ngươi coi xem đầu óc của ta, người biến đến giả, trí nhớ cũng không tốt, ta vốn định đưa giải dược cho ngươi khi ngươi vừa vào phòng. Mạc đại phu đột nhiên nhận ra, dường như vừa mới tự mình nhớ ra. Cao tử trong tay áo của mình lục lọi xuất ra một cái bình bạc, từ trong dốc ra đan dược màu đen, ném tới Hàn Lập. Hàn Lập làm bộ dáng như luôn cuống tay chân, khó khăn mới tiếp được đan dược, đem đến dưới mũi người, một mùi tanh nồng bốc lên, hắn ngẩng đầu nhìn Mạc đại phu một chút, đối phương cũng đang nhìn hắn cười gượng gạo. Hắn thoáng do dự, có chút hoài nghi sự thật giả của dược hoàn này, nhưng không ăn lại không được, bởi vì thi trùng hoàn sắp đến ngày phát tác, giả sử không ăn, có lẽ mạng mình thật muốn ố hô ai thay. Hắn từ vị trí đối phương nghĩ rằng mình hoàn toàn vẫn còn có chỗ hữu dụng, lẽ tất nhiên không phải là giải dược giả rồi, liền thần sắc ngưng trọng đem dược hoàn nuốt xuống, sau đó tĩnh lặng đợi chờ dược lực phát tác. Mạc đại phu lúc này trái lại không đội đứng lên, lại từ từ nằm xuống chỗ cũ, Luân Viên cùng hắn nói chuyện thiếm, tựa hồ quên mục đích cuối cùng tìm Hàn Lập tới. Không bao lâu Hàn Lập cảm thấy trong bao tử có một sát na đau đớn, nhưng lập tức trôi qua, hắn vội vàng kiểm tra thân thể, phát hiện thi trùng hoàn nọ đã biến mất, một điểm cũng không còn, trong lòng không nhịn được mừng rỡ, trên mặt cũng lộ ra một tia dấu vết. Biến hóa này tự nhiên không thể tránh được sự chú ý của Mạc đại phu đang đối diện hắn, lão sau khi chờ Hàn Lập kiểm tra dược tính giải dược, hướng Hàn Lập cười hớn hở nói: Hàn Lập à, nói rằng ta cho ngươi phục dùng thi trùng hoàn cũng là sự bất đắc dĩ, nếu không có nó ở sau đốc thúc, sợ ngươi cũng không phải dễ dàng mà luyện thành tầng thứ tư a. Đa tạo ý tốt của Mạc lão, bất quá loại mỹ sự này lần sau không cần dùng trên người tại hạ. Hàn Lập giải trừ một cái họa tâm phúc, tâm tình cũng tốt hơn rất nhiều, thoáng có chút tin tưởng thành ý lão, cũng không đối với điều dối trá kia châm trích. Bây giờ, có thể cho lão phu xem mạch của ngươi không? Mạc đại phu vẫn còn nói thành tâm câu này làm cho Hàn Lập khó mở miệng, ai biết đối phương có hay không nhân cơ hội này chế trụ chính mình. Chương 45, ám toán giữ lao nha. Hàn Lập túi đầu tự cân nhắc, xem ra không cho đối phương kiểm tra công lực của mình thì thật là không được rồi. Đối phương không chút do dự đem giải dược thi trùng hoàn cho hắn, đã hướng hắn biểu thị rõ ràng chút thành ý, nếu như mình lại từ chối, ngược lại sẽ làm cho đối phương tự dưng nổi lên sự nghi ngờ, tưởng rằng trên thực tế mình không có luyện thành tầng thứ tư Trường Xuân Công, mà chỉ dùng để nói dối lão. Cứ như vậy, sự tình sẽ phát triển theo hướng bất hảo, nói không chừng sẽ phát xuất sóng gió gì đó ngoài ý muốn. Thêm nữa, chính mình đã đoán trước được bước này, trước tiên phải có chút chuẩn bị, cho dù đối phương khi bắt mạch lập tức trở mặt, tự mình nhất định cũng có kế sách thoát thân. Nghĩ tới đây, Hàn Lập ngẩng đầu nhìn thẳng song nhãn Mạc đại phu, chậm rãi mở miệng nói: Mạc lão, xem ngươi sảng khoái cấp giải dược, ta cuối cùng tín nhiệm ngươi một lần, hy vọng ngươi sẽ không để cho ta thất vọng. Nói xong, hắn đưa cổ tay phải của mình ra, cẩn thận chú ý phản ứng của đối phương, vạn nhất có cái gì không đúng, hắn sẽ lập tức rút lại. Đáng tiếc, Mạc đại phu vẫn duy trì khuôn mặt với nụ cười giả vờ, căn bản nhìn không ra biến hóa gì, chỉ là sau khi nghe được hắn nói câu đồng ý, lông mi thoáng chớp động giật mình, nhưng lập tức khôi phục nguyên dạng, xem ra đối với câu trả lời của Hàn Lập sớm đã tin chắc chắn. Lão cũng không nói thêm điều gì nữa, vươn tay trái khô héo, nhẹ nhàng đưa tới trên cổ tay Hàn Lập, nụ cười dần dần thu liễm, trở nên trang trọng, nghiêm nghị, tựa hồ đang làm một việc vô cùng thần thánh. Hàn Lập âm thầm khiến cho công lực của mình duy trì ở tầng thứ tư, nhìn thấy vẻ mặt loại này của Mạc đại phu, trong lòng có chút tự nhủ, sự cảnh giác lập tức nâng đến mức cao nhất, tay trái lặng lẽ dừng lại bên hông, nơi đó có đeo một đoạn kiếm đã được đặt làm theo yêu cầu. Từ từ trên mặt Mạc đại phu hiện ra thần tình vui mừng lẫn sợ hãi, lão nhận thấy được trong kinh mạch Hàn Lập có năng lượng kỳ dị chảy liên tục, cường độ của nó vượt quá yêu cầu thấp nhất của lão, thậm chí khiến cho lão, một con người khôn ngoan sắc sảo, tâm cơ thâm trầm, thấy đại sự mưu tính đã lâu, nay rốt cuộc có chút hy vọng thành công, trên mặt cũng không ngừng được, một lần nữa nở hoa, chỉ bất quá vừa rồi là miễn cưỡng giả cười, bây giờ là sắc cười vui vẻ từ trong tâm biểu lộ ra ngoài. Thật tốt quá, thật đúng là Trường Xuân Công tầng thứ tư, ha ha, thật sự tốt quá, ha ha, ha ha. Mạc đại phu không chút nào che giấu, trước mặt Hàn Lập cất lên tiếng cười rộ sung sướng, tiếng cười rung động khắp phòng, ông vang lên nhưng tay lão thủy trùng chưa có buông cổ tay Hàn Lập ra, vẫn cầm lấy không tha. Mạc lão, ngươi làm cái gì vậy, có phải hay không nên buông tay? Hàn Lập sắc mặt trở nên u ám, hắn đã biết chuyện không ổn, muốn dùng sức rút tay phải của mình, lại bị đối phương nắm chặt lấy, căn bản không thể động đậy nổi. Buông tay. Tốt, ta buông. Mạc đại phu lúc này tiếng cười đã dứt, thay đổi vẻ mặt dữ tợn. Lao trong giây lát hét lớn một tiếng, thắt. Hàn Lập cảm giác hai hoành một cái, hai mắt biến thành màu đen, thiên hôn địa ám, thân thể mất đi cân bằng, sau đó không thể chống cự, đương trường bị kiệt sức, tay trái đặt ở trôi kiếm cũng thoát lực, buông xuống. Hỏng rồi. Thân thể Hàn Lập mặc dù không nghe sai sử, nhưng đầu óc vẫn rất thanh tỉnh, biết mình có chút sơ suất, dĩ nhiên bị đối phương đoạt lấy tiên cơ, hạ độc thủ, trong khoảng thời gian ngắn chỉ có thể bó tay cho chết. Tiểu tử, ngươi vẫn còn nót nước lắm, hiện tại mấy trò của ngươi cũng không cách nào xuất ra được nữa. Mạc đại phu thấy sự việc như mình tính, nhất cử đắc thủ, không nhịn được có vài phần đắc ý. Ngươi đến đây đi. Mạc đại phu tay trái dụng lực lôi kéo, đem Hàn Lập từ trên mặt đất trực tiếp tới bên chân lão, tiếp theo thân thể cúi xuống, vươn ngón trỏ tay phải điểm thẳng tới ma huyệt trước ngực Hàn Lập. Phanh, một tiếng, ngón tay Mạc đại phu phảng phất như đâm tới trên thiết bản, tấm sắt, phát ra âm thanh trầm đục, nửa đoạn ngón tay trước bị bắn ngược trở lại, mơ hồ đau đớn, điểm huyệt tự nhiên cũng không thành công. Chuyện gì xảy ra đây? Mạc đại phu bị chuyện ngoài ý muốn làm cho sửng sốt, trong lòng lấy làm kinh hãi. Chẳng lẽ dưới quần áo, hắn còn mặc thêm một tầng thiết giáp? Lão không khỏi kinh ngạc thầm nghĩ. Ánh mắt Mạc đại phu không tự chủ được, liếc mắt qua quần áo của Hàn Lập một lần, nhưng trong bộ dáng đơn bạc này, thật sự không giống bên trong có ám giáp, điều này làm cho lão có chút hồ đồ. Trong sát na Mạc đại phu sơ ý này, Hàn Lập lại khôi phục khống chế đối với thân thể, năng lực phục hồi như cũ của hắn, so với Mạc đại phu dự tính mạnh hơn nhiều lắm.
Hàn Lập tu luyện đến tầng thứ 6 Trường Xuân Công, hiển nhiên không có lãng phí công sức hắn tu luyện, năng lực khôi phục dị thường, vượt xa tưởng tượng của người bình thường, đây cũng là việc mà Hàn Lập chính mình cũng không có nghĩ đến. Lúc này Mạc Đại Phu quyết đoán bỏ đi ý nghĩ nghi vấn, muốn thay đổi loại thủ đoạn chế trụ Hàn Lập, lại đột nhiên cảm giác rõ ràng, nguyên bản cổ tay bị nắm chặt, nhất thời trở nên mềm dẻo, linh hoạt vô cùng, căn bản không cách nào nắm lại được chắc chắn. Dưới tình huống kinh ngạc, lão lại dùng một chút sức lực cơ bắp cánh tay, nhưng siêu đích một cái, tay đối phương giống như cá trạch, từ trong ngón tay lão huyền chuyển tuột ra, cái này làm Mạc Đại Phu có chút ngạc nhiên. Hàn Lập mặc kệ đối phương kinh ngạc như thế nào, hắn xuất kỳ bất ý lăn tròn một cái, từ bên người đối phương nhanh lẹ lăn đến góc phòng, đợi khi rời xa Mạc Đại Phu mới dám từ từ đứng dậy. Mặt Hàn Lập lúc này không chút biểu tình, hai mắt lạnh lùng nhìn về phía Mạc Đại Phu. Hắn không nói lời thừa, mặc dù không biết nguyên nhân đối phương muốn bắt mình, nhưng tuyệt đối không có hảo tâm, đó là điều chắc chắn. Xem ra theo như lời đối phương trước kia nói cái gì, nào là dựa vào Trường Xuân Công của mình kích thích bí huyệt, cũng là lời nói dối trắng trợn, căn bản không thể tin. Vì chính mình, cũng vì an nguy của thân nhân trong gia đình mình, tay trái Hàn Lập từ bên hông chậm rãi rút đoạn kiếm ra, thanh kiếm này chỉ dài có một thước, thanh quang lóe loẹt, làm cho người ta vừa nhìn đã cảm giác được nó sắc bén vô cùng, đúng là một thanh lợi kiếm hạng nhất. Hôm nay không phải ngươi chết thì ta mất mạng, chúng ta hai người chỉ có thể còn sống một người đi ra khỏi gian phòng này. Lời nói Hàn Lập lạnh như băng, lần đầu trước mặt Mạc Đại Phu, lộ ra nhanh bước. Chương 46, phá thang nhất kiếm. Mạc Đại Phu thoáng có chút kinh ngạc nhìn về phía dưới bàn tay trái của mình, sau đó mới chuyển ánh mắt hướng Hàn Lập mở miệng nói với giọng kinh miệt. Có ý tứ, xem ra một năm nay ngươi cũng không có nhàn rỗi, dĩ nhiên cũng có thể luyện ra một công phu cổ quái như vậy. Bất quá ngươi đừng tưởng rằng bằng vào 3 miếng võ mèo cào của ngươi thì có thể là đối thủ của ta sao? Xem ra, cũng tốt thôi, đã một thời gian rồi ta chưa động thủ, hôm nay tự mình ra tay hoạt động giãn gân cốt cũng không tệ, ta cho ngươi ra tay trước. Hàn Lập không để ý tới đối phương dùng ngôn ngữ đả kích mình, hắn quyết định ra tay trước để chiếm tiên cơ. Tay trái Hàn Lập cầm đoạn kiếm giơ ngang mặt làm cho đối phương chú ý, đồng thời tay phải cho vào miệng túi trắng nhỏ treo ở bên hông, thọc tay vào trong vốc một vốc bột trắng, sau đó hắn phất tay ra, một màn bụi trắng xuất hiện, che khuất hoàn toàn Hàn Lập khỏi tầm nhìn của Mạc Đại Phu. Hơn nữa, rất nhanh sau đó, làn khói trắng này lan ra khắp căn phòng, khiến cho cả căn phòng mù mịt bụi trắng, ngay cả đưa tay ra cũng không thể nhìn rõ được năm đầu ngón tay. Thân ảnh Hàn Lập dần dần biến mất sau lớp bụi trắng. Mạc Đại Phu cao mày, đối với nhất cử nhất động này của Hàn Lập có chút ngoài ý liệu, bất quá nội tâm lão cũng không có gì biến động, với kinh nghiệm của lão, để đối phó với loại thủ đoạn này có quá nhiều biện pháp. Lão chỉ sợ trong làn vụ khói này đã bị đối phương động thủ cướp vào mà thôi, lão chỉ cần ngừng hô hấp, với công lực thâm hậu của lão, trong thời gian 5-3 khắc không cần hít thở, hẳn không là vấn đề gì cả. Chút tài mọn, mà cũng dám ở trước mặt ta hí lộng. Mạc Đại Phu hừ lạnh một tiếng, tay phải đánh vào làn xương khói phía trước một trường phách không, làn xương trắng trước mặt như bị một cây gậy lớn quấy động, lập tức tản ra, hiện lộ ra một khoảng trống. Không nhìn thấy thân ảnh Hàn Lập, Mạc Đại Phu cũng không có dừng tay mà liên tiếp đồng thời cả hai tay đều phát ra phách không trưởng đánh ra 4 hướng xung quanh, chỉ một lúc sau, làn khói biến mất, gian phòng khôi phục lại như lúc đầu, nhưng bóng dáng Hàn Lập thì không còn thấy đâu cả. Kỳ quái, tên tiểu tử này cũng có vài phần tà môn, cánh nhiên ngay tại trước mặt mình mà biến mất. Mạc Đại Phu có chút kinh hãi, nhưng lão không hốt hoảng, cần biết rằng, lão ngay từ đầu đã đứng thủ hộ gần cửa ra vào, ngay cả một con trùng nhỏ bay ra hay bay vào cũng đều nằm trong tầm kiểm soát của lão. Lão cẩn thận nhìn ngó khắp phòng, xung quanh 4 mét đều có giá sách, một cái bàn viết, một cái ghế thái sư, hết thảy đều bình thường, nhưng tên Hàn Lập này, thế nào lại biến mất trong không gian nhỏ hẹp như vậy? Mạc Đại Phu thần sắc mặc dù không đổi, nhưng trong lòng đã bắt đầu có chút nghi hoặc. Nhưng lão vốn gan to, ho khan một tiếng, liền đi tới chỗ Hàn Lập biến mất, cẩn thận nhìn nó, xem đến tuột cùng là đã xảy ra chuyện gì. Khi lão chỉ còn cách chỗ Hàn Lập đã đứng chừng một trượng, thân hình lão liền dừng lại, mở to hai mắt, lão cảm giác thấy có một tia sát khí mỏng manh, liền chậm rãi di động vùng lân cận, cẩn thận đề phòng, chuẩn bị xuất thủ. Trong mắt Mạc Đại Phu, tinh quang lóe lên, cẩn thận nhìn khắp xung quanh, nhưng không phát hiện được có cái gì khác thường. Trong lòng lão bắt đầu cảm thấy phiền muộn, bốn phía xung quanh không có bóng người, lẽ nào lên trời, xuống đất cũng không tìm ra. Lên trời, xuống đất một ý nghĩ chợt xuất hiện trong đầu lão, cảm giác như đã tìm ra được manh mối gì đó. Chính khi lão đang suy nghĩ, muốn tìm ra vấn đề thì đột nhiên từ trên đầu lão, thanh âm đinh đang vang lên. Không tốt, Mạc Đại Phu đột nhiên hiểu ra, đến lúc này lão mới biết đối phương ẩn nấp dưới mái nhà, lão cố ngẩng đầu lên, hô một tiếng, cánh tay lão đánh ngược lên trên một trường phách không với hy vọng đem kẻ ẩn nấp trên đầu mình một trường ngất luôn. Oanh long long thanh âm theo sát trưởng kình đánh ra truyền tới, đồng thời phảng phất có cả tiếng vang đình đang. Mạc Đại Phu có chút buồn bực, vội vàng ngẩng đầu lên nhìn kỹ trần nhà, lão ngẩn người ra, chỉ thấy trên đầu trống không, đến một cái quỷ ảnh cũng không có, trên đó chỉ có một cái chuông sắt nhỏ treo ở đó, bị trưởng phong của lão đánh bảo, đang lung lay không ngừng. Vậy ra tiếng chuông đinh đang phát ra từ đó, chứ trên đó làm gì có bóng dáng Hàn Lập đâu. Chính vào lúc Mạc Đại Phu đang ngẩng đầu lên, một luồng hàn quang hiện ra, với khí thế không gì ngăn cản nổi, từ phía dưới xuất ra, nhanh chóng hướng vào bụng Mạc Lão tấn công tới, tốc độ cực nhanh, dùng tốc độ ánh sáng để đem ra so sánh cũng không có gì là nói quá, cho đến khi quang mang sắp chạm đến Y Lìa Sam, Mạc Đại Phu mới phát giác ra. Mạc Đại Phu đại kinh thất sắc, trong lúc hoảng sợ lão đột nhiên nghĩ ra, sử dụng thế thiết bản tiểu, cả thân thể bỗng giống như không có xương, hướng ngược về phía sau ngã ra, gian nan tránh được một chiêu kiếm, làm cho đường kiếm của Hàn Lập chỉ lướt qua da bụng lão mà thôi, làm cho bộ Y Lìa Sam trước bụng lão khoét thành một mảnh lớn, chiêu kiếm này thiếu chút nữa là có thể làm cho lão thủng bụng rồi. Một kiếm vừa qua, nhưng Mạc Đại Phu không dám coi thường, bàn chân giẫm mạnh xuống đất, thân lão không động mà cả người lao ngược về phía sau mấy trượng, đến lúc này lão mới đứng thẳng người lại, vừa kinh vừa giận, nhìn về phía kiếm quang xuất hiện. Chỉ thấy trên mặt đất chỗ lão vừa đứng, một thân hình từ từ đứng lên, càng lúc càng cao hơn, cuối cùng biến thành một hình người hoàn chỉnh, đó chính là Hàn Lập, vừa rồi đã thi triển nhuyễn cốt công, liêm tức công cùng ngụy nạp thuật kết hợp. Hàn Lập vào lúc này, trên thân hắn là một bộ quần áo màu đất, tay trái cầm thanh đoạn kiếm, trong mắt lộ ra thần sắc ảo não, xem ra một kiếm vừa rồi thất thủ, Hàn Lập trong lòng cảm thấy rất đáng tiếc. Khuôn mặt già lão của Mạc Đại Phu lúc này có chút xanh lét, vừa rồi lão bị một kiếm hiểm hóc làm cho trong lòng run rẩy không thôi, vội tránh ra xa. Lão không phải là kẻ mới gia nhập giang hồ, gặp nguy hiểm là sợ hãi, nhưng khoảng cách gần với tử thần như lần này, trong nửa đời tung hoành giang hồ của lão, cũng chưa lần nào khiến lão khiếp sợ thế này, mà kẻ gây ra nỗi khiếp sợ cho lão lại là Hàn Lập, kẻ mà lão vốn coi thường. Lão hít sâu một hơi, ánh mắt rốt cuộc khôi phục lại sự bình tĩnh, thanh âm khô không nói: "Xem ra, ta đã coi nhẹ ngươi rồi, đồ đệ thân ái của ta. Thủ đoạn của ngươi vừa rồi tốt lắm, đáng cho ta nghiêm túc rồi." Sau khi nói một câu thị uy, Mạc Đại Phu chậm rãi giơ hai tay lên, đưa ra trước mặt, chăm chú nhìn vào hai tay của mình, một lời không nói, trông lão lúc này giống như đang nhìn ngắm tình nhân, tựa hồ như đã quên mất mình đang đối phó với Hàn Lập.
Hàn Lập hai hàng lông mày nhăn lại, cười lạnh một cái, tay hắn nắm chặt lấy đoạn kiếm, nhấc chân lên, chậm rãi hướng Mạc Đại Phu tiến tới. Chương 47, Mang Ngân Thủ đối La Yên Bộ. Mang Ngân Thủ. Ba chữ này từ trong miệng Mạc Đại Phu chậm rãi thốt ra, thanh âm trầm thấp, phản phất xa xa như từ trên trời truyền đến, mang theo ma lực không thể tương nghị, làm Hàn Lập cũng không khỏi nhịn được sợ run lên, cước bộ đang hướng về phía trước liền dừng lại. Theo lời vừa dứt, trên người Mạc Đại Phu đột nhiên bạo phát ra một cổ sát khí trùng thiên, khí thế này giống như cuồng phong sậu vũ, càng thổi càng lớn, hơn nữa hướng bốn phía không ngừng quyết tán, tràn ngập cả căn tiểu ốc. Mà Hàn Lập đang tiến tới, bất thình lình bị khí thế cuồng bạo tác lên trên mặt, bị bức bách đảo lui liên tiếp vài bước mới có thể ổn định thân hình, đứng bước được. Hàn Lập sắc mặt không khỏi đại biến, trong lòng một trận hoảng sợ, biết đối phương đã xuất ra tuyệt chiêu chân chính đối phó mình, xem ra một kiếm vừa rồi làm cho lão kích thích không ít. Hắc hắc, tiểu tử, có thể kiến thức tuyệt kỹ thành danh Ma Ngân Thủ của lão phu, coi như ngươi may mắn đi. Âm thanh cuồng ngạo của Mạc Đại Phu biết tai nhức óc, tại bên tai Hàn Lập vang lên ông, nhưng may mắn không có ẩn chứa nội lực, cho nên ảnh hưởng không lớn, xem ra đối phương không thèm dùng thủ pháp đã thất bại để đối phó hắn thêm lần nữa, điều này làm cho hắn an tâm không ít. Hai lần liên tiếp nghe được Mạc Đại Phu ngạo nghễ nói tới cái tên Ma Ngân Thủ này, Hàn Lập cũng không khỏi kích thích, nhìn về phía hai tay của đối phương. Vừa nhìn đã làm cho Hàn Lập trong mắt tràn ngập vẻ khiếp sợ, môi lúc đầu mím chặt nay không nhịn được thoáng hé ra. Chỉ thấy từ khuỷu tay của Mạc Đại Phu đi lên, lúc đầu là cánh tay khô gầy, đột nhiên giống như bị bơm khí vào, đống bành trướng lên, so với độ lớn của ống tay ban đầu thì lớn hơn rất nhiều. Càng làm cho kẻ khác giật mình chính là da tay nguyên bùn màu vàng, giờ phút này biến thành màu trắng bạc, dưới ánh dương quang chiếu rọi, phản xạ sự sáng bóng của kim trúc lạnh như băng, tựa hồ rất chắc chắn, không gì có thể bẻ gãy được, kiên bất khả tồi, giống như luyện từ bạc chân thật vậy. Đây là thực lực chân chính của Mạc Đại Phu. Nhìn đến đây, lòng Hàn Lập trầm xuống, tay cầm chuôi kiếm tịnh không tự kìm hãm được xuất ra không ít mồ hôi lạnh, làm cho lòng bàn tay trở nên vô cùng ướt át. Dù sao kinh nghiệm giao thủ cùng người của hắn quá ít, chỉ dựa vào khí thế đại biến cùng hai tay tà dị của đối phương, hắn tự cảm giác được tựa hồ đến hít thở cũng trầm trọng đi không ít. Bất quá trên mặt Hàn Lập khôi phục lại bộ dáng dường như không có chuyện gì xảy ra, khuôn mặt hắn bình tĩnh, không có lộ ra sợ hãi chút nào cả, tựa hồ đối với vẻ mặt ngạo nghễ của Mạc Đại Phu không có thấy. Mạc Đại Phu có chút khó chịu, lão mặc dù đối với Hàn Lập có sự trọng thị nhưng vẫn còn nghĩ rằng xuất ra tuyệt kỹ độc nhất vô nhị này đối với thiếu niên mười mấy tuổi thật sự có chút đại tài tiểu dụng, cảm giác dùng dao mổ trâu để giết gà, bởi vậy lão càng hy vọng có thể chứng kiến bộ dáng Hàn Lập sợ vỡ mật, tay chân thất thố khi lão ra vai. Ngươi có biết hay không, cái loại ánh mắt này của ngươi làm cho ta rất chán ghét, một tiểu mao hài miệng còn hơi sữa, hết lần này tới lần khác cả ngày làm bộ như đã có kế hoạch chắc chắn, bộ dáng như mọi chuyện đều đã nằm trong lòng bàn tay của ngươi. Mạc Đại Phu lãnh lệ nói, không chút nào che giấu sự ghét cay ghét đắng đối với Hàn Lập. Nga, thực sao? Có thể làm cho Mạc lão cảm thấy ghét bỏ, đó là vinh hạnh của ta muốn về sau đem ưu điểm này tiếp tục phát dương quang đại. Hàn Lập cũng không hề trầm mặc không nói, dùng lời nói nạo báng phản kích, hy vọng có thể từ trong lời nói làm cho đối phương lộ ra chút sơ hở. Hiển nhiên rằng cái ý đồ này của Hàn Lập không có thể thực hiện được, Mạc Đại Phu không tiếp tục mở miệng nói chuyện nữa, mà hai tay phanh một chút, đối kích một trường, âm thanh ồn ào phát ra do kim trúc ma sát làm cho tâm thần con người không cách nào yên bình. Sau đó, thân hình lao thoáng lên một cái, người đã ở giữa không trung, huy động cự trường màu bạc, cả người hóa thành một cỗ cuồng phong, với thế Thái Sơn áp đỉnh, hướng Hàn Lập đánh tới. Xem ra lão không định lãng phí thời gian nữa, mà muốn ỷ vào thần công, bằng một cú đánh đem Hàn Lập bắt giữ. Hàn Lập thần sắc cũng trở nên nghiêm trọng, tập trung toàn bộ tinh thần chăm chú nhìn thế đánh tới của đối phương, mắt thấy đối phương đánh tới đỉnh đầu hắn, mới đem đoạn kiếm giơ lên, đâm vào vị trí đối phương tất phải cứu nguy yết hầu. Mạc Đại Phu thấy Hàn Lập ngạo mạn như thế, không thu hồi thế công cường ngạnh của mình, trong lòng không khỏi nhịn được vui vẻ, cười hiểm độc nói, đi tìm chết đi. Sau đó phân ra một tay không bắt lấy đoạn kiếm của Hàn Lập, tay kia nhắm vào vị trí vai của Hàn Lập, mạnh liệt bổ xuống. Bất quá một trường của Mạc Đại Phu hướng Hàn Lập thoạt nhìn khí thế hùng hổ, kỳ thật lại chỉ dùng nửa thành công lực, so sánh với lời nói tàn nhẫn từ trong miệng lao phát ra một điểm cũng không tương xứng, ngược lại sợ làm trọng thương Hàn Lập, không biết trong đó có ảo diệu gì. Hàn Lập tự nhiên không biết hư thật trong đó, nhưng chính là nếu biết trận tướng, hắn cũng không dám dùng thân thể huyết nhục chính mình đi kiểm tra độ cứng rắn của bàn tay đối phương, chỉ thấy cổ tay cầm kiếm của hắn nhẹ nhàng rung lên, đoạn kiếm trong tay đột nhiên quay ngang ra, bề ngoài biến đổi thành một hình tròn bạc cỡ bằng bánh xe, bảo vệ nửa người trên của mình. Khoe miệng Mạc Đại Phu lộ ra vẻ trào phúng, nhưng hai bàn tay vẫn cứ thế không thay đổi, lần lượt mạnh mẽ nhập vào trong kiếm quang, trong đầu không có một chút ý niệm tránh né. Đang một âm thanh thanh thúy vang lên, đoạn kiếm Hàn Lập chém lên cự trường màu bạc, chớp lóe lên vài tia lửa, chẳng những không làm tổn thương da tóc đối phương mà còn bị phản chấn trở lại. Mạc Đại Phu nhân cơ hội này, đem bàn tay lật lại, trong lúc mũi kiếm không kịp lùi về vươn một ngón tay nhẹ nhàng bắn ra, Hàn Lập cảm giác được hổ khẩu nóng gian, vật trong tay siêu đích một tiếng, bay xéo ra ngoài, cũng không có một chút ý nghĩ lưu luyến, cắm thật sâu trên vách tường. Ngay sau đó cánh tay ngân thủ khác cũng đột nhiên đổi trưởng thành chảo, chụp vào xương tỉ bà của Hàn Lập, muốn phong bế hành động và bắt sống hắn. Thấy tình huống nhanh chóng thay đổi, hãm sâu trong hiểm cảnh, nhưng Hàn Lập vẫn không lộ ra ý bối rối, đầu vai hắn khẽ nhoáng lên một cái, cả người trở nên mơ hồ một chút, dưới ánh mắt của Mạc Đại Phu, huyễn hóa thành một làn khói nhẹ, hướng phía trước vọt qua. Mạc Đại Phu nhìn thấy loại thân pháp quỷ mị này, cũng giật mình không nhỏ, nhưng lão nương theo thế hạ xuống, đem hai tay hóa thành một màn chắn bạc dày đặc, đem bao phủ tất cả làn khói nhẹ trong đó, không có một tia ý tứ buông tha Hàn Lập. Nhưng làn bụi mù này thật sự tà môn vô cùng, nó thoáng một chút hướng đi khắp bốn phía, góc độ quỷ dị khó có thể tưởng tượng được, từ dưới màn chắn bạc sống sờ sờ thoát ra ngoài, sau đó nhanh chóng chuyển hướng, chạy tới góc phòng bên trái của Mạc Đại Phu, mới ngừng lại và cũng từ từ trở nên rõ ràng, lộ ra diện mục của Hàn Lập. Cuồng phong sậu vũ, gió lớn và mưa rông thình lình mưa rông gió giật. Chương 48, Tráng ngữ. Mạc Đại Phu nhẹ nhàng hạ xuống vị trí ban đầu của Hàn Lập, không chút dừng lại, tựa như ưu linh đảo xoay thân người, khuôn mặt hướng đến hắn, vẻ ngạo nghệ ban đầu đã hoàn toàn biến mất, chỉ còn lại vẻ mặt u mê, nhưng trong mắt lại lộ ra một tia khác thường khó mà nhận ra. Tình huống Hàn Lập lúc này cũng không quá tốt, hắn không ngừng thở hổn hển, sắc mặt có chút tái nhợt, trên trán chảy ra mồ hôi lạnh, trên hai gò má ửng đỏ không bình thường. Hết thảy việc này cũng đã nói rõ ràng rằng thủ đoạn bảo vệ tính mạng vừa rồi của Hàn Lập đã rút hết đại bộ phận thể lực của hắn, tiếp theo rất có thể không cách nào sử dụng lại kỹ xảo giống như vậy. Thở ra một hơi thật sâu, Hàn Lập tận lực buông lỏng thân thể, giảm bớt sử dụng La Yên Bộ vừa rồi, nó là gánh nặng không nhỏ đối với cơ thể. Hôm nay hắn chỉ có thể nắm chắc hết thể cơ hội để cho mình khôi phục một chút sức lực, thì trong vòng đấu tới sẽ có vài phần hy vọng chiến thắng. Hàn Lập túi đầu liếc mắt nhìn tay trái đang còn run nhẹ nhẹ, cánh tay này đã hoàn toàn tê liệt, đến bây giờ vẫn chưa có cảm giác, căn bản không cách nào nâng kiếm tiếp. Xem ra việc cố ý khổ luyện kiếm bằng cánh tay trái của mình, tạm thời bị phế bỏ, chỉ có thể dùng tay phải còn lại để chiến đấu.
Nghĩ đến đây trong lòng hắn cười khổ một chút, hiện tại hắn thể lực mất hơn phân nửa, không cách nào tiếp tục sử dụng La Yên bộ ảo diệu, càng không xong chính là chỉ có thể chiến đấu bằng một tay, tình cảnh thật xấu đến mức không thể nào xấu hơn nữa, xem ra chỉ có vận dụng một chiêu cất giấu cuối cùng. Hàn Lập nhìn mặt trời bên ngoài phòng, ước lượng một chút, nghĩ rằng thật ra thời điểm cũng không sai biệt lắm chính là thích hợp cho việc thi triển chiêu thức này. Hắn lại liếc mắt xem xét đoàn kiếm cắm ở trên tường, thanh vũ khí này xem ra là không có cơ hội thu hồi, đối phương sẽ không để cho mình một cách đường hoàng thoải mái đi qua rút đoàn kiếm ra. Hàn Lập trầm ngâm một chút, từ trước ngực lấy ra một kiện vũ khí khác, đồng dạng là một thanh đoàn kiếm dài hơn nửa thước, bởi vì thước tức quá ngắn nên nói nó là chủy thủ thì thích hợp hơn một chút. Sau khi thanh kiếm được tuốt ra khỏi vỏ, thoạt nhìn so với chủy thủ bình thường thì rộng hơn nhiều, cũng sáng ngời vô cùng, bộ dáng rất sắc bén. Hàn Lập vẫn để vỏ kiếm một bên, đổi sang cầm kiếm ở tay phải, giơ cánh tay ra, dùng mũi kiếm chỉ xéo hướng đối phương, làm ra vẻ giả bộ tư thế tấn công. Mạc Đại Phu đem hết thảy mọi việc nhìn trong mắt, nhưng không có vội vàng tiến lên tấn công, hắn thu hai tay lại sau lưng, thần sắc trở nên hòa ái, dùng thanh âm ôn hòa, ấm áp quyến đủ. Hàn Lập, ngươi lần này đến lần khác đều tránh né, đích xác ngoài ý liệu của ta, bất quá ngươi cho rằng còn có khả năng may mắn như lần trước, có thể thoát ra từ dưới trưởng của ta một lần nữa. Ngươi vừa rồi sử dụng bộ pháp đích thực rất thần kỳ, nhưng thoạt nhìn có hạn chế không nhỏ, từ góc độ thể lực nhìn ra ngươi không cách nào có thể thi triển thuận lợi thêm lần nữa. Ngoan ngoãn đầu hàng đi. Ngươi tất nhiên nhìn ra được, ta không có ý tổn thương ngươi, làm theo ta nói, có lẽ sẽ không xấu giống như ngươi tưởng tượng đâu. Thái độ Mạc Đại Phu thay đổi nhanh chóng như tắc kẻ hoa, làm cho thân thể Hàn Lập nổi da gà. Đối phương một hồi thì giả làm một vị sư phụ tốt bụng, một hồi thì lanh khốc vô tình, bây giờ lại nói năng thành thật khuyên mình nên bó tay chịu trói, thật làm cho Hàn Lập không biết nói cái gì cho phải. Lão cho rằng mình là thằng đốc, có thể tùy ý trách mắng mình. Bất quá đối phương nói những lời như vậy, ngược lại làm cho Hàn Lập thêm vài phần tự tin. Nếu như không phải có lòng kiên kỵ đối với hắn, sao lại dùng loại thủ đoạn ngây thơ này để lừa gạt hắn chứ? Hàn Lập trong nháy mắt đem những ý nghĩ này thấu chết hết, hắn thở dài, khe khẽ lắc đầu, không nói một câu, dùng đoàn kiếm trong tay hướng đối phương khoa tay múa chân vài cái, tự đem hết thể ý tứ biểu thị sáng tỏ. Gân xanh trên trán Mạc Đại Phu nhảy thình thịch vài cái, thấy Hàn Lập căn bản không để ý tới lời khuyên bảo của mình, ngược lại vũ khí trong tay khiêu khích, tự cũng không áp chế được lửa giận trong lòng. Không biết tốt xấu. Lão đột nhiên bước một bước lớn về phía trước, trong miệng lại hung hăng tiếp tục nói, chỉ xích thiên ngai. Sau đó cả người chợt thoáng một cái, nhẹ nhàng tiến tới cách chỗ của Hàn Lập chỉ có mấy bước, giống như là xúc địa đại pháp, làm cho người ta ngạc nhiên không thôi. Hàn Lập phảng phất cũng sợ hãi không nhỏ, vẻ mặt kinh hoàng, vội vàng đảo lui hai bước, để cách xa đối phương hơn, đoạn kiếm cầm trong tay hoành ngang trước người, lại biến thành một đạo hàn quang nhỏ, ngăn cản đường đi của Mạc Đại Phu, tựa hồ hoàn toàn quên mất lần giao thủ trước đã đến đau khổ. Mạc Đại Phu âm thầm cười lạnh một tiếng, tự nhiên sẽ không hảo tâm đi nhắc nhở đối thủ, lão đem song trưởng phân chia làm hai đường hướng Hàn Lập tấn công, đối với hàn quang nọ không để trong mắt. Mắt thấy hai cánh tay màu bạc sắp nhập vào trong kiếm quang, lại thoáng từ đối diện truyền đến một tiếng cười khẽ, tiếng cười này rất sướng khoái lâm ly, tựa như thợ săn nhìn thấy con mồi tiến vào bẫy dập, tự cười đắc ý. Mạc Đại Phu trong lòng dùng mình, bất giác thế công chậm đi, thân hình ngây ngốc dừng lại vài phần, tiếp theo nghe thấy một câu nói lạnh như băng: ngươi bây giờ mới thật là bị lừa gạt, ngươi nhìn xem đoạn kiếm trong tay ta. Nghe được tiếng nói này, Mạc Đại Phu không tự chủ được, hướng nhìn thanh đoạn kiếm, chỉ thấy đối phương không biết khi nào đã ngưng vũ động cánh tay, mà xuất ra một tư thế rất kỳ quái, nửa trên có chút ngửa ra phía sau, đơn thủ cầm đoạn kiếm nằm ngang bên hông, nửa người còn lại uốn cong hết mức, bộ dáng cả người quái lạ như mô phỏng thành một bộ cung tên kéo căng. Mà trong lời nói đề cập đến thân đoạn kiếm, trừ việc ở ngoài có chút thanh quang lóe loẹt, không có chỗ nào dị thường cả. Điều này làm cho Mạc Đại Phu có chút ngạc nhiên, chẳng lẽ đối phương bày ra một cái tư thế quái dị như vậy, hơn nữa nói dối lừa gạt chính là muốn nhiễu loạn tâm thần của mình, chấp thời cơ sao? Nghĩ tới đây trong lòng Mạc Đại Phu có chút buồn cười, không khỏi muốn mở miệng cười nhạo đối phương vài câu, nhưng chợt thấy cả người Hàn Lập vụt bay về phía trước, giống như bị cây cung mạnh mẽ bắn ra, hóa thành một mũi tên nhọn, từ đối diện bắn lại, thế tới cực nhanh, làm cho vẻ mặt Mạc Đại Phu cũng không nhịn được mà biến đổi. Mạc Đại Phu vội vàng đem hai tay đã tách ra, hướng giữa hợp lại, định dùng bàn tay kẹp chặt mũi kiếm đối phương, đã thấy đoạn kiếm đối diện nhẹ nhàng nhoáng lên một cái, huyễn hóa tạo thành hơn 10 lưỡi kiếm sắc nhọn, từ các phương vị bất đồng, thật giả khó phân biệt đâm thẳng tới. Mạc Đại Phu hừ một tiếng, trong lòng đánh giá Hàn Lập thấp vài phần, trước mặt cao thủ như lão, sử dụng chiêu thức loẹt loẹt và không thực chất như vậy, không phải là đi tìm chết sao? Lão liếc mắt một cái là có thể nhìn ra được vị trí mũi kiếm chân thật. Vì vậy lão trừng lớn hai mắt, nhìn thật chuẩn vị trí đó, đồng thời chiêu thức hai tay không đổi, ngược lại còn nhanh hơn vài phần với ý đồ một chiêu đánh nát lưỡi kiếm sắc bén này, làm cho đối phương tay không chịu chói. Xúc địa đại pháp, ý nói như có ma lực kỳ diệu làm cho khoảng cách ngắn đi nhanh chóng. Chương 49, sáo trung sáo. Mắt thấy song phương sẽ nhanh chóng va chạm, mũi kiếm trong tay Hàn Lập thoáng bật mèo, uốn lượn, góc độ nghiêng đi một chút, chỉ là thay đổi một chút nhưng rơi vào trong mắt Mạc Đại Phu lại xảy ra biến đổi long trời lở đất. Mạc Đại Phu chỉ cảm thấy trước mắt sáng ngời, đột nhiên hơn 10 đoàn bạch quang cực kỳ chói mắt xuất hiện, quang mang này mãnh liệt vô cùng, không có một chút dấu diếm, trực tiếp ánh xạ vào trong mắt lão. Trong lòng thầm kêu không tốt, lão vội vàng tối lui, mắt lập tức nhắm lại, nhưng đã muộn, bạch quang trong phút chốc đã tiến vào trong mắt, không cấp cho lão một cơ hội phản ứng nào. Mạc Đại Phu nhất thời cảm thấy trong mắt nóng lên, lập tức đau nhức không thôi, nước mắt liên miên chảy ra ngoài không ngừng, lão không kịp lau khô nước mắt, cố nén đau mở hai mắt nhìn ra ngoài, nhưng chỉ thấy một mảnh màu trắng mịt mờ, không muốn nói rằng việc nhìn rõ ràng vật thể, ngay cả sự vật quyết đại cũng trở nên ảo ảnh trùng trùng, mơ hồ không rõ. Lúc này lão trong lòng vừa sợ vừa giận, tự mình lại không nghĩ qua lại thêm lần nữa trúng quỷ kế của đối phương, lão rất là hối hận. Bất quá Mạc Đại Phu dù sao hành tẩu giang hồ đã lâu, kinh nghiệm xử lý các tình huống nguy hiểm vẫn rất phong phú. Lão một mặt thối lui phía sau, cùng đối phương cách xa ra, muốn kéo dài một chút thời gian, mặt khác đem song trưởng thu hồi, dựa vào ma ngân thủ đào thương bất nhập không ngừng huy vũ trước thân mình, bảo vệ nhưng chỗ yếu hại ở thân trên. Trong lòng lão đã quyết định, trước lúc hai mắt khôi phục, tuyệt không chủ động tấn công, hết thảy tất cả thế công cũng phải đợi nhìn cho rõ ràng mới phát động lại, tỉnh táo không lại rơi vào quỷ kế xảo trá của tiểu quỷ. Bây giờ Mạc Đại Phu đã sớm đem sự khinh thị lúc đầu vứt bỏ đi hết, lần tranh đấu cùng Hàn Lập này sự nguy hiểm cũng không dưới so với mấy lần chiến đấu sinh tử cùng tình địch lúc trước. Mặc dù nhìn không rõ cử động của đối phương, nhưng hai thai Mạc Đại Phu dựng lên, ngưng thần lắng nghe, muốn từ âm thanh phán đoán từng bước hành động của đối phương. Lão mơ hồ chứng kiến một bóng nhân ảnh thoáng đến trước người, ngay sau đó một âm thanh bén nhọn vang lên, mang theo một cổ gió lạnh từ phía trước hướng lão công kích tới. Đối với sự ám sát của Hàn Lập, trong lòng Mạc Đại Phu chẳng những không hoảng hốt, ngược lại còn vui mừng.
Thủ đoạn của đối phương quả nhiên còn có chút ngây thơ, nếu như ẩn trốn ở một bên đánh lén âm thầm, sợ rằng Lao sẽ hoàn toàn phát sầu, nhưng nên ngang từ mặt trước tấn công, vậy có cái gì đáng sợ đây? Phải biết rằng công phu nghe tiếng gió xác định vị trí, Lao đã sớm luyện đến mức lô hỏa thuần thanh, đừng nói là đoạn kiếm đâm thẳng, mà chính là tú hoa châm mỏng manh bay tới, Lao cũng có thể nghe được rõ ràng. Mạc Đại Phu nghe rõ ràng nhưng tay lại cố ý chỉ hoãn một chút, để lộ ra một chút sơ hở trước người, quả nhiên âm thanh tập kích nọ lập tức chuyển hướng, từ chỗ hổng kia tiến nhập vào, sau đó trực tiếp vọt đến cổ họng hắn. Mạc Đại Phu nhẹ răng cười một cái, chờ đến một lúc sau đột nhiên tay phải xuất thủ, nhanh như chớp bắt được mũi kiếm, khóa chặt, không ý kỵ sự sắc bén của đoạn kiếm. Đối phương biết rõ ràng là không tốt, mạnh mẽ dùng sức đem đoạn kiếm giật lui, nhưng dưới sự khống chế của Ma Ngân Thủ, không có khả năng núp ních chút nào, chỉ là hưởng phí sức lực mà thôi. Trong lòng Mạc Đại Phu có vài phần đắc ý, nhưng một chút cũng không dám kinh thường, vì sợ đối phương tỉnh ngộ, buông tay chạy mất. Lão bất chấp hai mắt còn chưa khôi phục bình thường, đơn thủ đột nhiên sử ra 10 phần công lực, đem đoạn kiếm lôi tới bên người, muốn đem Hàn Lập từ đối diện kéo lại, sau đó sẽ chế trụ hắn thêm lần nữa, nhưng lại cảm giác thấy trong tay nhẹ tên, như là không có vật gì. Lão thất kinh, rõ ràng trong tay mình vẫn còn giữ mũi kiếm, sao đột nhiên lại trở nên nhẹ bẫng như vậy, thậm chí nếu Hàn Lập buông tay cũng không nhẹ như thế à? Mạc Đại Phu vẫn chưa hiểu rõ chuyện gì xảy ra, tự cảm giác được trước yết hầu vài tấc, đột nhiên bạo phát một âm thanh bén nhọn tê liệt không khí, tựa hồ có một vật thể gì nhọn thoát, tốc độ rất nhanh hướng Lão đâm tới, vật thể kia còn chưa tới nhưng khí lưu phá kích nọ cũng làm cho Lão cổ họng Lão đau lên nho nhỏ. Lão không kịp suy nghĩ nhiều, động tác phản xạ của thân thể chính là trước tiên né tránh, đầu của Lão đột nhiên đảo sang một bên, liều mạng nghiêng đầu đi, tạo thành góc độ không thể tư nghị, ý đồ tránh khỏi một kích chí mạng này. Nhiều năm khổ luyện kỹ xảo căn bản, rốt cuộc tại thời khắc này phát huy tác dụng, Mạc Đại Phu chỉ cảm thấy trên cổ một chút lạnh, vật thể tấn công đi qua gáy, chỉ làm chảy chút ra, không tạo thành thương tổn đối với Lão. Sau khi tránh thoát chiêu này, Mạc Đại Phu e sợ cho rằng đối phương còn có hậu chiêu, bất chấp suy nghĩ nhiều, dĩ nhiên học theo chiêu số đào mệnh mới rồi của Hàn Lập, thân thể tại mặt đất xoay một cái, lăn người về sau, cách xa Hàn Lập mới dám đứng dậy. Sau khi Mạc Đại Phu đứng thẳng, cảm thấy trên cổ đau đớn mãnh liệt, lão không khỏi phải sờ sờ vị trí vết thương, cảm thấy sền sệt ở tay, xem chừng đã ra không ít máu tươi. Lão vội vàng dùng hai ngón tay phong trụ lại huyết mạch phụ cận, sau đó máu mới ngừng chảy. Sau lúc sợ sệt, lúc này lão mới hiểu cảm giác vừa rồi một chút, vốn không có khả năng tránh thoát, không nghĩ tới bản năng của thân thể vượt xa người thường đã phát huy, ma xui quỷ khiến thoát khỏi thai kiếp. Nghĩ tới đây Mạc Đại Phu không khỏi nhịn được ngẩng đầu nhìn thoáng qua Hàn Lập, lúc này mới phát giác ra rằng có thể nhìn thấy sự vật rõ ràng, thị giác không biết khi nào đã khôi phục bình thường. Chỉ thấy Hàn Lập trừng mắt nhìn Mạc Đại Phu với vẻ mặt bất cam, hiển nhiên đối với việc tránh thoát của đối phương rất không cam lòng. Trong tay hắn chính đang cầm một cái binh khí sắc nhọn dài hơn một tấc, từ hình dạng nhìn xem thì nó giống như một cái chùy tử ngắn vô cùng, tay cầm lại chính là chuôi kiếm lúc đầu, nhìn chỉnh thể có chút cổ quái, mặt trước vẫn còn dính chút máu, chính là binh khí quái dị vừa rồi đả thương Mạc Đại Phu. Thần sắc Mạc Đại Phu ấm lãnh, trong mắt tràn ngập lửa giận, lao suýt nữa đã tống tiến đi vận mạng của mình, không thể nhịn được nữa, muốn buộc phát ra nhưng chợt thấy được tay phải mình tựa hồ vẫn còn nắm lấy cái gì đó. Lão vừa cúi đầu nhìn, đúng là một cái mũi kiếm không trôi, nhẹ bẫng, cầm lấy cẩn thận quan sát mới hiểu ra, nguyên lai cái mũi kiếm này giống ruột, hình dáng trống không, giấu ở trong đó đúng là cái tiêm chùy kia, mũi kiếm này bất quá vỏ bọc chùy tử để che mắt ngoại nhân mà thôi. Nhất thời lão tràn ngập lửa giận, nhưng phát hiện được một việc ngoài ý muốn nên tức giận hoàn toàn bị dập tắt. Chương 50, Chiến Hương Thi. Lúc này Mạc Đại Phu nghĩ tới ngay từ đầu khi vào nhà, Hàn Lập cố ý không chịu để cho Lão đóng cửa phòng, xem ra khi đó đối phương cũng đã ẩn giấu việc mượn sự phản xạ của ánh sáng mặt trời, đối phương tuổi còn nhỏ mà có thể nghĩ chu toàn như thế, sắp đặt, chuẩn bị cẩn thận một cái liên hoàn sáo độc ác như vậy làm cho một lão đầu lăn lộn trong giang hồ cơ hồ không cách nào xoay sở được, như kế người này thật thâm trầm, thật sự lịch duyệt so với tuổi của hắn không tương xứng, chẳng lẽ người này trời sinh kỳ tài, thần đồng chuyển thế sao? Lão trầm tư, càng ngẫm nghĩ càng cảm giác sợ hãi không thôi, cả người trên dưới mồ hôi lạnh không ngừng tuôn ra. Sau lần vấp ngã này, sự đề phòng của Mạc Đại Phu đối với Hàn Lập càng tăng lên, lão cẩn thận đối mặt Hàn Lập, trong thời gian ngắn sẽ không dám hấp tấp ra tay nữa. Mà không rõ vì sao Hàn Lập cũng chỉ trừng mắt nhìn Mạc Đại Phu mà thôi, không có chút ý đồ tấn công, song phương nhất thời hiển kỳ tức cổ, mắt to trừng mắt nhỏ. Sau một lúc lâu, trong không khí lung túng khó xử, Hàn Lập đột nhiên mở miệng nói một câu làm cho Mạc Đại Phu trợn mắt há mồm, kinh ngạc đứng im tại chỗ. Mạc lão, chúng ta giảng hòa chứ, nếu không ta đầu hàng, ngươi xem thế nào? Sau khi nói xong, Hàn Lập vung tay dứt khoát buông bỏ vũ khí đang cầm xuống dưới chân, lộ ra hàm răng trắng bóc, nhìn Mạc Đại Phu nhẫn miệng cười, đích xác là bộ dáng của một thiếu niên nhà quê. Đầu hàng. Lúc đầu Mạc Đại Phu tưởng rằng lỗ tai mình nghe sai, hiểu lầm câu nói của đối phương, nhưng lập tức phản ứng lại, lão nhìn thiết truy bị Hàn Lập vứt bỏ, trong lòng không tin chút nào, hung hăng giữ dằn hỏi ngược lại. Ngươi có chủ ý quái quỷ gì? Đừng tưởng rằng ta sẽ tin lời nói xảo quyệt của ngươi. Muốn đầu hàng, ngươi ngay từ đầu có thể làm, cần gì đợi sau khi liều mạng, ta sống ngươi chết mới làm như vậy. Hàn Lập mỉm cười nhìn Mạc Đại Phu không nói, đối với sự chỉ trích của lão tựa hồ âm thầm thừa nhận, hai người nhất thời lại rơi vào cục diện giằng co. Trải qua một thời gian ngắn, Mạc Đại Phu tựa hồ nghĩ đến chuyện gì cực kỳ vui vẻ, thân thể lão đột nhiên gồng lên, hai tay ôm chặt bụng, lên tiếng cười ha hả, tiếng cười thập phần sung sướng, ngay cả nước mắt cũng tuôn trào ra. Ha ha, ha ha, thật là có ý tứ, ta dĩ nhiên cũng quên đi chuyện trọng yếu như vậy, thật sự không ngờ cùng ngươi minh đao minh thương đấu với nhau. Mạc Đại Phu trong tiếng cười đứt quãng, nói mơ hồ. Hàn Lập nhếch mày, nhưng sau đó giãn ra tựa như không có gì cả, hắn liếc mắt một cái nhìn ra ngoài cửa sổ, khoe miệng tràn đầy vui vẻ, không hoảng hốt, không vội vàng mở miệng nói: "Lão, ngươi không cảm thấy thời gian trì hoãn của chúng ta đã quá lâu rồi sao? Đã đến lúc nên chấm dứt rồi." Mạc Đại Phu có chút sửng sốt, dừng cười. Thân thể lão chậm rãi đứng thẳng lên, khuôn mặt vẫn đờ đẫn, mặt không chút thay đổi nhìn Hàn Lập, một lúc sau mới lạnh băng băng hồi đáp: "Ta cũng hiểu được là nên chấm dứt hết thể việc này." Hai người đột nhiên tin tưởng chắc chắn đã nắm chặt phần thắng, phản phất trong nháy mắt đều tìm được cách chế trụ đối phương, làm cho đối phương khuất phục chịu trói. Lúng túng im lặng một hồi, chính Hàn Lập mở miệng trước, hắn tràn ngập tự tin đối với những gì mình nắm giữ, tin chắc sẽ làm cho Mạc Đại Phu nhượng bộ, sẽ không hề có ý nghĩ đó nữa. "Mạc lão, ngươi có biết hay không, cánh mạng của ngươi nằm ở trong tay ta." Hàn Lập mở miệng ra khiến cho người thất kinh. "Cánh mạng của ta trong tay ngươi?" Mạc Đại Phu cười lạnh không thôi, vẻ mặt tràn đầy không tin. "Ngươi không cảm thấy miệng vết thương của ngươi có chút khác thường sao chứ?" "Nói vậy, ta rõ ràng xem xét cẩn thận, căn bản là trên thân đoàn kiếm của ngươi không có." Mạc Đại Phu mở miệng phản bác, nhưng nói được một nửa, sắc mặt trở nên đại biến, nhớ ra làm bị thương mình không phải là đoàn kiếm mà là tiêm chủy được giấu giếm nọ. "Xem ra không cần ta nói nhiều lời, Mạc lão đã hiểu rõ ý tứ của ta." Hàn Lập cười hì hì nhìn đối phương.
Cho dù vậy thì phải làm như thế nào đây? Ngươi đừng quên, dược tề thuật của ngươi là do ta dạy, độc gì mà ta sẽ không giải được. Mạc đại phu trên mặt lập tức khôi phục vẻ bình thường, chấn định nói: ta quên nói, ta bôi lên binh khí chính là Triền Hương Ti. Triền Hương Ti. Mạc đại phu cả kinh hô lên, hiển nhiên việc này ngoài ý liệu của hắn rất lớn. Không sai, Mạc lão cũng biết sự lợi hại của dược vật này. Hàn Lập chậm rãi từ từ chế nhạo nói: nói vậy, ngươi như thế nào phối chế được loại độc dược này? Ta rõ ràng không tiết lộ một phân một hào nào về phương diện điều chế. Mặt ngoài Mạc đại phu vẫn mạnh mẽ chống lại, tựa hồ còn chưa tin lời Hàn Lập nói, nhưng từ cảm giác khác thường ở miệng vết thương, lao trong lòng đã xác nhận 8-9 phần. Chứng kiến Mạc đại phu ngoài miệng còn không chịu phục, Hàn Lập thở dài một hơi, không thể làm gì khác hơn là giải thích cặn kẽ. Lão đừng quên, lúc đầu y lý thư của lão hoàn toàn không cấm chế đối với ta, cách điều chế này được ghi trong một quyển dược thư bị bỏ mặc, nếu không phải ta xem xét cẩn thận, sợ rằng thật sự đã bỏ lỡ. Mạc đại phu lúc này mới hồi tưởng lại lúc ban đầu lấy được phương thuốc này, bởi vì phối xứng cần nhiều loại dược tài, bước thực hiện cũng rất nhiều, sợ sau này sẽ quên, liền đem phương pháp chế tác, dược tài cần thiết đều sao chép rõ ràng ra một tờ giấy, tiện tay kẹp vào một quyển sách, sau lại xảy ra nhiều việc, liền không nhớ gì về tờ giấy này, không nghĩ tới bây giờ tiện nghi cho Hàn Lập, còn cấp cho mình sự phiền phức lớn như vậy. Chúng ta hay là ngồi xuống cẩn thận bàn bạc một chút, hòa giải đi. Hàn Lập tự tin nói. Hư một tiếng, Mạc đại phu không để ý tới Hàn Lập, trong đầu cố gắng hồi tưởng phương pháp chế tác và dược hiệu của Triền Hương Ti. Cái tên Triền Hương Ti này nghe ra một điểm cũng không có gì đáng sợ, thậm chí còn làm cho người ta liên tưởng đến sự thanh nhã, lãng mạn. Nhưng dược lực của nó giống như người con gái si tình tương tư, làm cho người ta khó có thể trụ vững, từ từ nhập cốt. Liên hoàn sáo, kế liên hoàn. Trần kỳ tức cổ, chống yên cờ xếp ý nói về sự đình chỉ việc nào đó,